Vâng, xin chào các bạn, tôi là Khang, Nguyễn Viết Khang, kỹ thuật viên của cửa hàng sửa chữa thiết bị máy văn phòng KO, địa chỉ 434 Trịnh Quê, Tây Hồ, Hà Nội, hotline 0988 840 464. Thì ở cái video chia sẻ lần trước ấy, thì có nói về cái bài toán là cấy nguồn sung 5L 0380R. Thì gần đây nhất thì tôi có nhận được một chiếc monitor của HP, đó là con HP 2009F. Tất nhiên là vì cái thời gian là tương đối gấp rút của khách hàng họ yêu cầu nên là không còn cái bo mạch nguyên để có thể chia sẻ với các bạn được. Thế nên là trong cái video ngày hôm nay tôi đành phải lấy cái hình ảnh của cái mo của cái main đó, bo mạch ấy, để chia sẻ với các bạn. Thì hy vọng là các bạn có thể có những cái trải nghiệm thực tế, hoặc các bạn có những cái mo tương đương như vậy mà các bạn có thể lấy ra để các bạn dùng để tham khảo. Thì tất nhiên là bằng hình ảnh như thế này có thể nó sẽ không rõ ràng, hai nữa là các bạn không thể trực quan được. Nhưng mà tuy nhiên là những bạn nào mà có cái mo thực tế thì có thể dùng cái video này để tham khảo cách sửa. Thì đầu tiên tôi xin mở cho các bạn luôn cái ảnh của con HP 2009. Những bạn nào mà chưa có cập được cái mo này thì các bạn có thể hình dung ra nó như thế này này. Nó có hình dáng như vậy. Nó ghi là ở phía cho con chuột của tôi đã ghi này, nó ghi là HP 2009F. Thì tôi cũng trình bày qua cho các bạn luôn cái cách thức tháo cái con HP này. Ở phía mặt trước ấy, thì các bạn cậy cho tôi cái phần nhựa bao khung này ra. Đó. Ở mặt sau của nó ấy, thì các bạn chú ý nhé. Nó có mấy con ốc để tháo cái chân đế này ra là hiển nhiên rồi, thì các bạn có thể nhìn thấy ngay. Còn ở phía giữa của cái phần lưng mặt sau ấy, nó sẽ có một cái miếng nhựa che đi 4 con vít. Thì các bạn phải cậy cái lớp nhựa nó ra, sau đó thì tháo 4 con vít ra và chúng ta cậy nguyên cái khối phía trong ra. Thì chúng ta sẽ sau khi mà tháo các cái jack cao áp, jack điều khiển tín hiệu lên trên màn hình, rồi cáp nối giữa màn hình và bo tín hiệu, thì các bạn gỡ bỏ được ra một cái bo như thế này. Đấy, các bạn sẽ gỡ được ra một cái bo mạch như thế này. Đây là hình ảnh thực tế của con bo của HP 2009. Thì để các bạn xác định xem là làm thế nào để sửa con này, thì cái triệu chứng của con HP này ấy là nó không lên đèn nguồn. Có nghĩa là cái đèn mà ở cái phần nút bấm power ấy, các bạn sẽ không thấy nó có cái đèn màu xanh. Thì có nghĩa là điện áp của nó không ra. Thì nhiều nguyên nhân dẫn đến cái việc mà nó không ra cái áp ở đây. Thì không ra cái áp để các bạn nhìn thấy cái tín hiệu đèn ấy, thì cũng có thể là do lỗi cái khối đầu vào này. Đó, khối này người ta gọi là khối nắn chỉnh AC thành DC. Thế nhưng mà trong cái trường hợp cấy độ 5L0380 ấy, thì chúng tôi mặc định luôn là các cái linh kiện ở trên cái phần mạch lọc này, mạch điều chỉnh AC và DC này đã ok. Và mặc nhiên là chúng ta sẽ đo được ở vị trí tụ lọc này. Đây các bạn nhìn này, đây là tụ lọc. Đó, đây là chân dương, đây là chân âm. Nó có cái áp là 300, xấp xỉ khoảng 300V DC. Đấy, đó là các bạn phải đo được ở đây là 300V DC. Đây là điều kiện cần và đủ để chúng ta cấy độ IC 5L0380. Thì trước khi mà chúng ta cần cấy IC ấy, chúng ta đừng vồ vập quá. Tại vì nếu mà chúng ta càng vồ vập bao nhiêu ấy, thì chúng ta càng dễ nhầm lẫn bấy nhiêu. Thì các bạn đầu tiên ấy, người kỹ thuật mà người ta làm nhiều năm ấy, thì đầu tiên người ta phải quan sát xem là có cái hiện tượng cháy chập
ở các cái vị trí này không? Thứ nhất là ở con đèn này có hiện tượng cháy nổ không? Ở IC điều khiển này có hiện tượng cháy nổ không? Ở các con diode này có hiện tượng cháy nổ không? Ở opto quang có hiện tượng han tỉ chân hay không? Ở các tụ lọc này có hiện tượng phù hay không? Đầu tiên chúng ta phải quan sát như vậy đã. Chúng ta đừng vồ vập, chúng ta lao vào chúng ta độ IC ngay làm gì. Tuy nhiên là đây là bài toán độ IC, nhưng mà tôi cũng hướng dẫn luôn các bạn là các bạn đừng vồ vập. Các bạn cứ phải nhìn đã, quan sát đã, xem có cái biểu hiện gì đó bị lạ không. Để các bạn hãng làm. Chứ các bạn đừng thấy bảo cấy IC là các bạn lôi ra bạn cấy IC. Cấy IC xong nhiều khi cũng không được. Thế thì đấy bài toán là như vậy. Các bạn quan sát đã. Khi mà tụ lọc này nó không bị phù, đúng không ạ? Tụ lọc này không bị phù. Đó. Áp đo ra ở hai chân của tụ lọc nguồn có 300V. Đèn quy thấy chẳng có biểu hiện quái gì cả, đẹp long lanh, hoặc là nó vẫn nguyên, nó không vỡ, nó không toác gì cả. IC cũng vậy, cũng không có vấn đề gì cả, không toác, không nổ gì cả. Thì chúng ta sẽ đo điện áp ở cái đầu ra, điện áp đầu ra, có thể đo luôn ở các con diode này cũng được, hoặc là đo ở chân các tụ lọc này cũng được. Nếu như chúng ta thấy áp ra là bằng 0, vậy là cái khối dao động, khối mà gọi là khối IC này nó không tạo ra được cái mạch, nó không tạo ra cái áp để bên này được. Đa phần là như vậy. Cái quận biến áp này rất ít khi chết này, quận biến áp này rất ít khi bị chết, nên là gần như là 99% là 99,99% là không chết. Đen lắm thì chúng ta mới phải mò đến đó, nhưng mà thực ra là với cái thời gian sửa của tôi thì rất hiếm khi tôi gặp được cái lỗi là chập của biến áp này. Thế thì các bạn vui lòng là gì ạ? Loại trừ nó đi, và tạm thời chúng ta phải tìm cái bài toán dễ trước, đó là cấy 5L0380. Thì để trên cái con bo mạch này cụ thể thì tôi cũng hướng dẫn các bạn luôn, tại vì không có bo thực tế. Các bạn làm ơn gỡ bỏ cho tôi con đèn này đi, con đèn này, con mà nó gắn vào cái tấm tản nhiệt này. Các bạn tháo, dùng tua lô vít các bạn tháo con ốc này ra. Các bạn dùng mỏ hàn, các bạn hút sạch chân thiếc và rút cái con đèn này ra. Đấy là công việc đầu tiên. Công việc thứ hai của các bạn khi mà quyết định cấy IC ấy là các bạn phải loại bỏ cái phần điều khiển IC, điều khiển đèn. Các bạn cũng phải loại bỏ. Ở đây nó có đâu tôi không nhớ chính xác, tại vì tôi không có mặt sau, nhưng mà có bao nhiêu chân các bạn hút sạch. Các bạn rút cái tấm này ra, rút cái tấm cái tấm mạch này ra, nó màu xanh, các bạn rút nó ra, các bạn để ở chân như vậy luôn. Việc tiếp theo trước khi chúng ta cấy là chúng ta phải dùng đồng hồ để chúng ta đo những cái con diode này, con diode này, diode này. Đó, con diode này và con diode này, cũng như là con diode này, xem là nó có bị lỗi không. Thì về nguyên lý điện tử cơ bản thì các bạn, nếu mà các bạn chưa biết đo diode thì các bạn vui lòng các bạn xem lại, nhưng mà ở đây tôi cũng nói qua luôn. Các bạn để đồng hồ thang đo diode, các bạn đo hai chiều nhé, đảo que. Một chiều nó sẽ lên giá trị cỡ khoảng 500 mấy, tùy theo đồng hồ các bạn đồng hồ gì. Tại vì cái này nó không giống nhau vì khi mà chúng ta đo ở trên các đồng hồ khác nhau, nên là các bạn vui lòng các bạn đo đảo chiều que. Một chiều là không lên và một chiều lên. Vậy là chúng ta khẳng định là diode của chúng ta sống, đúng không ạ? Diode của chúng ta sống. Tiếp theo là chúng ta phải đo chân số 3 của opto quang. Chân số 3 của opto quang thì tôi xin phép zoom nó lên này. Chân số 3 của opto quang là con đây, con opto quang là con này này. Các bạn chờ tôi một lát để tôi thu nhỏ cái biểu tượng này đi để các bạn nhìn rõ hơn cái opto quang của các bạn. Con opto quang là con có 4 chân này này. Ở trên sơ đồ mạch của con HP2009F này ấy, nó đã đánh dấu cho các bạn sơ đồ chân, thứ tự chân là chân số 1,
2, 3, 4. Ở đây các bạn nhìn có một cái dấu chấm tròn này. Đó. Thì nó sẽ là chân số 1 của ốp tô quang. Các bạn đếm ngược chiều kim đồng hồ. Chân này là chân số 2, chân này chân số 3 và đây là chân số 4. Chúng ta muốn kiểm tra chân số 3 của ốp tô quang có thông mát hay không thì các bạn đặt một que vào đây. Một que các bạn đặt vào âm tụ lọc nguồn để đồng hồ thang đo thông mạch. Nếu như có tiếng kêu píp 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 có nghĩa là gì ạ? Chân số 3 của các bạn đã thông mạch, đã thông và mát. Ok. Đã thông và mát thì chúng ta đã có được điều kiện cần và đủ để cấy IC 5L0380. R là con IC với cái chuẩn là FB trừ. Đấy là việc đầu tiên. Các bạn không quan tâm tới con ốp tô quang này vội. Khi mà chúng ta không biết ấy, là ốp tô quang này có sống hay không thì cũng đơn giản thôi. Chúng ta có thể chế một cái mạch để chúng ta kiểm tra nó, hoặc là các bạn có thể dùng các cái đồng hồ kim ấy để các bạn kiểm tra. Cái này thì trên rất nhiều cái video tôi sẽ hướng dẫn các bạn sau. Thế thì chúng ta vui lòng, nếu như chúng ta chưa biết ấy, là ốp tô quang này có sống hay không ấy, thì các bạn thay một con ốp tô quang đi, giá của nó có mấy ngàn thôi, rất là rẻ, nên các bạn cứ thay nó đi, không có vấn đề gì cả. Thay luôn, đúng không? Để loại trừ luôn là anh này bị lỗi. Và tiếp theo là chúng ta lấy từ một cái bo mạch khác, một con điện trở màu nâu hoặc cam cam ấy, nó có hình tròn tròn, nó ghi là 102 hay là 104 hay 103 gì đó. Các bạn gắn cho tôi luôn một chân của nó vào vị trí này, một chân của nó vào chân số 4 này. Vậy là hai đầu chân của tụ thì gắn vào đây. Đó. Thì các bạn có thể mở luôn cái sơ đồ của 5L0380 lên để các bạn xem. Đây này, nó chính là con này này, con 104 này. Một chân thì của nó thì gắn vào chân số 3, một chân thì gắn vào chân số 4. Ok không ạ? Đúng sơ đồ rồi nhá. Đó là một việc chúng ta cần làm. Tiếp theo chúng ta cần làm đó là loại bỏ những linh kiện không cần thiết. Loại bỏ những linh kiện không cần thiết. Thì ở đây này các bạn chú ý này. Tất nhiên là tôi không có cái mạch mặt dưới nên là tôi sẽ phải tải cho các bạn thôi. Rất là ở đây nó sẽ có 2 cuộn dây. Một cuộn là cuộn sơ cấp, một cuộn là cuộn phối tiếp. Thì rất may mắn này, các bạn nhìn ở đây này, các bạn nhìn thấy con tụ này là con tụ 50V bao nhiêu mi đấy tôi không nhớ chính xác lắm, tại vì là trong quá trình mà tôi làm tôi cũng không để ý. Thì tôi thay luôn con tụ này bằng con tụ 47mm 50V cho nó lọc, cho nó đẹp. Ok không ạ? Ở sơ đồ chúng ta cần một con điện trở. Con điện trở này có giá trị là cỡ 10 ohm. Cỡ 10 ohm. Đúng không ạ? Cỡ 10 ohm. Và một con diode. Vậy là chúng ta cần phải giữ lại 3 cái linh kiện này. 3 cái linh kiện này. Thì các bạn đo nhé. Thứ nhất là con điện trở, con tụ này này thì rất là dễ nhìn. Một chân của diode này các bạn đo này mà thông với anh hướng là dương tụ này là con diode này các bạn cũng phải giữ lại. Ok không ạ? Con điện trở này các bạn tôi không biết là sơ đồ này có chuẩn không, nhưng mà nó mờ mờ, con này nó rất là khó đọc. Thì các bạn vui lòng là các bạn gỡ nó bỏ đi cũng được. Các bạn nối tắt, một là bạn nối tắt, hai là các bạn lấy một cái điện trở cỡ 10 ohm, hoặc nhỏ hơn 10 ohm, các bạn cấy nó vào. Ok không ạ? Tôi bỏ đi, con này tôi bỏ đi đấy. Trên thực tế là tôi đã bỏ con này đi, tôi nối tắt luôn. Nên là tôi không nhớ con này trị số là bao nhiêu. Đây là các bạn đã có cái phần linh kiện của mạch hồi tiếp, các bạn giữ lại là cả cụm này. Đây tôi sẽ tạm co cho các bạn góc độ này, 3 cái linh kiện này các bạn giữ lại. Ok, đến cái phần thứ tiếp theo, các bạn nhìn trên cái phần mạch sơ cấp này, chúng ta phải giữ lại cột cản, giữ lại diode, giữ lại trở, giữ lại tụ lọc. Đây người ta gọi là mạch dập xung. Thì ở trên thực tế thì tôi đã gỡ bỏ đi một con diode.
Mặt dưới của nó thì hình như tôi bỏ con này hay sao ấy, con 853 này thì hoàn toàn tôi đã gỡ bỏ đi một con diode và chỉ giữ lại tủ lọc, diode và chởm. Cái này gọi là mạch dập xung. Còn những con như thế này, con này tôi cũng bỏ, con này tôi cũng bỏ, và chỉ giữ lại con dây L này thôi. Nếu mà không dây L này bạn không muốn bỏ cũng được, không sao cả. Đó, thì từ cái vị trí này chúng ta cứ câu thẳng chân, lấy cái sợi dây điện câu vào để chúng ta đưa một đường 300V vào tới cái vị chúng ta cần, vị trí chúng ta cần. Đây, vị trí này này. Đó, đi qua cận gắn L. Vậy là những linh kiện mà không cần thiết tôi đã vứt đi hết rồi. Thì bây giờ các bạn lấy cho tôi một con 5L0380R, các bạn lắp nó vào đây, lắp vào vị trí của con đèn chúng ta đã tháo ra ấy. Thì lúc đấy chúng ta sẽ phải dùng 4 cái sợi dây, tốt nhất là nên dùng 4 màu. Đây tôi cũng giới thiệu cho các bạn qua luôn cái sợi dây này. Đây, cái con dây như này tôi đã mua sẵn này, rất là nhiều, xanh đỏ tím vàng, tôi đã mua rất là nhiều dây như này. Thì các bạn lấy ra 4 màu, vàng, đỏ, xanh, tím thì cứ tùy các bạn chọn, thì các bạn về sau các bạn nhớ. Thế thì tôi hay đặt là mát là chân màu đen, là tôi đã gắn vào chân số 1. Đúng không? Chân đen là và mát mà, thì tôi gắn vào chân số 1. Chân số 2 là về B cộng, là tôi để dây màu vàng, trên dây màu xanh. Chân số 3 là về hồi tiếp, đúng không ạ? Thì là tôi dùng chân màu đỏ. Và cuối cùng là chân số 4 là tôi dùng về ốp câu quang, là tôi dùng chân dây màu vàng. Thì tùy các bạn, mỗi người một cách làm khác nhau, thế nên là các bạn có thể quy định cái màu dây cũng khác nhau cũng được, không sao cả. Hoặc là dùng chung một màu dây cũng được, nhưng mà miễn sao các bạn đừng nhầm. Thì thứ tự đầu tiên là chúng ta sẽ phải nối. Sau khi giữ lại linh kiện thì chúng ta sẽ phải nối. Giả sử đây là con 5L0380R nhé, thì các bạn phải nối chân số 1 vào vị trí âm tụ lọc. Đó là vị trí này này, âm tụ lọc. Câu dây vào đây, câu nó vào đây. Ok không ạ? Chân số 2 là về hồi tiếp, về B cộng, là chính là cái đường chân D của con đèn. Chân số 3 là về VCC, cũng là vào cái dương tụ này này, dương tụ này. Đó. Chân số 4 là về chân số 4 của ốp câu quang, là chân này này. Vậy là sau khi chúng ta đã câu như vậy rồi thì chúng ta đã có 4 chân câu tới các cái vị trí cần thiết. Việc cuối cùng của chúng ta là từ vị trí này này, các bạn chờ tôi để tôi mở lại cái hình 5L0380. Từ vị trí chân số 3 này này, đúng không ạ? Từ dương tụ này này, các bạn câu cho tôi một sợi dây qua một con điện trở có giá trị là từ 100 cho đến 200 kg về đường dương 300V một chiều. Đây các bạn câu này, câu thẳng từ dương tụ, đây là cái vị trí dương tụ này, các bạn đo làm sao thông thì thông. Các bạn câu về cho tôi đường, vì lúc này chúng ta là nối dây thẳng rồi nhé. Đây là coi như là dây này, chúng ta có thể câu về đây. Đó, câu về đây. Để các bạn trực quan hơn thì tôi xin phép chờ tôi một lát, tôi sẽ đổi cái màu này để các bạn hình dung này. Các bạn chờ tôi một lát. Đây là cái dây này này, cái cuộn L này, và cái này chúng ta đã thay bằng một cái dây nối luôn, không cần phải qua hai con này nữa, bỏ đi cũng được. Thì chúng ta sẽ nối với đường 300V. Đó là công việc cuối cùng mà chúng ta cần làm để đảm bảo không bị chạm chập hay là nổ IC gây cho các bạn giật mình. Thì các bạn dùng cái thiết bị mà tôi đã chia sẻ trong cái video hướng dẫn làm cái bộ ổ cắm để tránh cháy chập trong quá trình sửa chữa monitor mà chúng ta cắm vào. Nếu như đèn của chúng ta không sáng, có nghĩa cái đèn tròn tròn đấy, chúng ta mua đèn sợi đốt ấy mà không sáng thì là gần như là các bạn không bị chạm chập, các bạn đã đấu gần như là đúng rồi. Thì cuối cùng là các bạn dùng đồng hồ, các bạn đo cho tôi ở các cái thùng lọc này hoặc là ở diode này,
xem là nó có cái điện áp ra 5V hay là 15V hay không. Nếu như có là các bạn đã thành công rồi đấy ạ. Đến đây là chúng ta đã thành công rồi. Thì tôi xin nói trong sơ qua cái quá trình tôi đã làm cái con sửa chữa con monitor này để các bạn có thể có điều kiện các bạn tìm hiểu sâu hơn về quá trình sửa chữa. Thì chúc các bạn thành công trong công việc sửa chữa này. Nếu các bạn cảm giác cái video của KO là có giá trị hoặc cái hay ấy, thì bạn có thể đăng ký kênh để theo dõi video, chia sẻ nó hoặc là comment bình luận ở dưới. Rất mong hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo, cũng có thể là hướng dẫn về phần mềm cũng như là phần cứng trong series những cái video của KO sắp up thời gian sắp tới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh. Đừng quên đăng ký kênh cho KO. Chúc các bạn một năm mới 2019 vạn sự như ý. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Xin cảm ơn.